Nay giới thiệu các bạn một cái gom ly đến từ Sansui, một cái model mà chúng ta nhìn chúng ta thấy nó rất là quen thuộc, tại vì nó quen ở cái thiết kế này rất là giống của những dòng 607 XR và MR này, nó còn bụi này. Và con này là 507 MRV. Cái dòng này thì nó có đặc biệt khác những cái dòng kia là lão nếp nó chỉnh được 4 tầng, bên này 1, 2, bên này thì tăng tiếng Bắc hơn là Bắc Post, bên này là nó chiên vào tiếng Bắc và trép nó lên hơn là lão nếp. Thì Bắc trép nó vẫn có đầy đủ này, chơi được 2 cặp, có được chức năng direct. Con này thì giá rất là bình dân luôn, chỉ 4.600.000. Đời này thì chúng ta rất là dễ ghép loa. Các bạn ghép những dòng loa Pioneer, loa Onkyo hoặc là những cái dòng loa Rebeller cũng được. Cái lưng của nó cũng màu vàng luôn, chỉ 4.600.000 thôi nha. Một 100V, hàng nội địa Nhật, 160W, sản xuất tại Nhật Bản nha. Rồi, bạn nào có nhu cầu hãy liên hệ mình sớm, số điện thoại dưới góc màn hình, và đừng quên đăng ký để không bỏ lỡ video mới nhất. Bên mình có bán USB ổ cứng chép sẵn nhạc chất lượng cao. Một cái USB này là 128GB, 800.000. Còn một ổ cứng là 1000GB, giá 2 triệu nha. USB và ổ cứng thì đều là nhạc chất lượng cao, nhưng mà ổ cứng nó nhiều hơn. Nếu như chúng ta có nhu cầu vừa phải thì chúng ta xài USB là được rồi. Quay cận cảnh đường nét của cái gom ly nào bạn xem. Nhìn kỹ lắm thì các bạn sẽ thấy nó có một vài cái đường sợi tóc, nhưng mà nó chìm ở trong này. Zoom mới quay cũng không thấy luôn. Đó, nói chung là rất là khó thấy, rất là đẹp, mà cũng có vài đường sợi tóc nhỏ xíu thôi, không thấy được. Nhìn bằng mắt thường mình cũng rất là để ý mới thấy. Đó, xíu xíu à, 4.600.000 nha. Bây giờ mình sẽ test nha. Phân kỳ ai lên đường ai vẫn vương, mình thương nhau trong đời, thương nhau trong lời, yêu nước Việt mà thôi. Xin nhớ anh ơi, anh ra đi vì nghe lời buồn quê hương. Đâu yêu thương bao năm rồi vẫn còn đôi đường, từ giá phố phường anh lên đường không vấn vương. Gọi anh bao nhiêu thu rồi, xa xôi quê người bao ước gì hỡi lòng trai sông núi. Lòng cho tròn tình quê. lặng. Anh ơi cho dù trên đường dài tha phương, biển biên quê hương xin anh còn giữ vẹn câu thề. Dù gió mưa về vẫn một lòng yêu mến quê. Ngày mai ta xa nhau rồi, nhưng tin trong đời anh sẽ còn gặp tôi. Quê cũ mừng ngày mai ta xa nhau rồi, nhưng tin trong đời anh sẽ